Máy khoan bê tông GBH2928DV, công suất cực lớn, cực khỏe, 3 chức năng: khoan, đảo chiều, đục. Hàng chính hãng GBH2928DV, hãng sản xuất Bosch, bảo hành 1 năm. Thương hiệu Đức, sản xuất chính hãng. Máy có chức năng khoan, đục, đảo chiều. Máy khoan bê tông cực khỏe chính hãng GBH2928DV, được cung cấp bởi NTT toàn cầu, 827 Ngô Gia Tự, Long Biên, Hà Nội, 0985837933. Máy khoan bê tông 3 chức năng GBH2928DV, cực khỏe, cực bền, đáp đúng mọi nhu cầu cho người thợ trong công việc khoan đục. 0985837933.